Thưa quý vị, vườn hoa cải ở Vó Sông Farm tọa lạc đường Trương Vĩnh Nguyên, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đang vào mùa nở rộ. Những luống cải thẳng tắp vào mùa trổ hoa vàng ươm, đồng đưa trong gió đồng bằng, làm nên khung cảnh thơ mộng tuyệt đẹp. Nhiều đứa trẻ chọn nơi này để ghi dấu tình yêu bằng những bức ảnh ấn tượng. Vườn hoa cải có diện tích khoảng 100m², được trồng giữa không gian rộng lớn của nông trại. Bên cạnh các loài hoa, nông sản khác, do thổ nhưỡng tốt, lại được thường xuyên chăm sóc, vườn hoa cải tươi tốt, trổ hoa rất đẹp. Vườn hoa cải vàng được trồng thành luống với lối đi chính giữa và hai bên để khách tham quan có thể chụp những bức ảnh có chiều sâu tuyệt đẹp. Sắp tới, sau khi hoa cải vàng tàn, nông trại sẽ nghiên cứu trồng hoa cải trắng, rất hiếm xuất hiện ở miền Tây, để phục vụ nhu cầu khách tham quan chụp ảnh.